Chào bạn, trong video về Singapore của mấy tuần trước, mình có đưa ra một kết luận rằng tại Đông Nam Á, công nhận phát triển tương lai của Malaysia, Indonesia, Thái Lan và Philippines sẽ giống với Tây Âu, tức là trong khi để chính phủ giữ ổn định của dân tộc cũng chờ đợi xã hội dân sự dần dần thành thục, đến cuối cùng có thể dân chủ hóa. Còn Việt Nam, Lào và Campuchia thì khác biệt, tại vì họ hầu hết không có xã hội dân sự, cũng không chắc họ sẽ cho phép xã hội dân sự tự nhiên lớn lên hay không. Sau đó trong phần comment có mấy phản ứng rằng không biết xã hội dân sự cụ thể có nghĩa là gì, và tại sao mình nói Việt Nam không có xã hội dân sự. Nói chung là kết luận của mình có vẻ lơ mơ, mình không chắc trong chính sách Việt Nam là như thế nào. Dù sao ở Trung Quốc vào năm 2013 đã có văn kiện chính thức là báo cáo về tình hình hiện tại trong lĩnh vực ý thức hệ, nêu ra 7 thử thách lớn đối với Đảng Cộng sản Trung Quốc, trong đó có viết rằng tuyên truyền xã hội dân sự là âm mưu làm suy yếu nền tảng cầm quyền của Đảng. Xã hội dân sự là lý thuyết phương Tây để cao quyền cá nhân, phủ nhận vai trò can thiệp của nhà nước. Gần đây, khái niệm này bị các thế lực phản hóa lợi dụng làm công cụ chính trị, và một số người trong nước cũng tuyên truyền với dùng ý riêng họ mừng danh nhà xã hội dân sự để cổ suý tư tưởng phương Tây, cho rằng đó là điều kiện để bảo vệ quyền cá nhân và xây dựng dân chủ hiến định, xem đó là liều thuốc cho quản lý xã hội cơ sở, tổ chức nhiều hoạt động mang danh hành động công dân. Thực chất họ muốn loại bỏ vai trò lãnh đạo của tổ chức đảng và chính quyền cơ sở, gây chia rẽ và tạo lực lượng đối kháng về chính trị. Xin các bạn thông cảm, mình nói Việt Nam hầu hết không có xã hội dân sự, đó chỉ là một trường thuật dựa theo câu nhìn của chính trị học. Giống như văn kiện Trung Quốc đã trình bày rằng xã hội dân sự là mâu thuẫn với thể chế cộng sản, là tất cả mọi thứ đều phải do đảng lãnh đạo. Cho nên trong video đó mình cũng có nói rằng tôi thực sự không biết nói về xã hội dân sự có ý nghĩa gì với khán giả Việt Nam. Dù sao cái mình không có ý muốn chính trị, chỉ là vì muốn kiếm tiền bằng cách chia sẻ kiến thức thôi. Cho nên mình thấy rằng dù việc bàn luận về xã hội dân sự không có ý nghĩa với khán giả Việt Nam trên mặt chính trị, nhưng đó vẫn có thể là một việc khám phá kiến thức tương tự với trong khi chúng ta sẽ không làm tình với công chỗ, nhưng vẫn có thể khám phá kiến thức về công chỗ là giao phối như thế nào, ít nhất có thể thỏa mãn lòng tò mò. Cho nên trong video hôm nay, xin để mình tập trung bàn luận về xã hội dân sự và theo kết cấu lịch sử mà mình tóm lại. Cái mà gọi là xã hội dân sự có được coi là di sản của thời đại Bảo Lão.